Sao vậy? Đổ não. Cái gì đây? Cái con bẹt hót hót trên cái đó này. Ngày xưa có một cô bé thử cái xác nè. Ô, chuyện này cũng muốn có. Ủa? Mua được không ta? Phải mua hết luôn. Cái skin nữa. Để luôn cái trường. What the hell? No, man. Thử đây. Cái này mà cũng được hả? Có xe. Để mình kiếm cái xe. Có cái đồ riêng nữa nè. Xe gì đây? Tới ra. Chờ. Một cái xe. Còn nãy
Cái gì mà chân dài lắm vậy? Cái này là điều chỉnh hả? Là đi tới đúng không ta? Chờ để nó ở đây. Y nó lên xuống đó, áp dụng. Cái gì đây? Ok, body số muối mua đồ nữa. Muối gì? Nãy đây bán Takoyaki này. Muối gì? 500.000 một bá nha. Không, cái 25.000, cái 27.000, cái 30, cái có 5.000 luôn. Mua gì? Không mua hả? Ồ, em mua nè, mua đi. Không mua. Video tới đây là kết thúc. Bye bye.